Hôm nay, cuối tuần, Hà quay lại để giới thiệu đến cả nhà mình bộ phim sản xuất năm 1992, Trăng Đắng. Hai vợ chồng Nigel và Fiona đi du lịch để hâm nóng mối quan hệ đã nguội lạnh từ lâu của họ, trên một con tàu du lịch sang trọng. Cả hai là bạn cùng giường một thời gian dài, nhưng mối quan hệ của họ không suôn sẻ. Để cải thiện, anh chồng đưa vợ đi du lịch đều đặn mỗi khi có dịp nghỉ lễ. Đây là chuyến tàu băng qua Địa Trung Hải, đích đến là Ấn Độ. Khi cô vợ đi vào phòng tắm, anh chồng chờ đợi bên ngoài. Mãi anh không thấy vợ mình ra, khi vào đó kiểm tra anh thấy cô vợ đang an ủi một cô gái Pháp xinh đẹp. Cô ấy có vẻ không khỏe với khuôn mặt đẫm nước mắt. Hai vợ chồng sau đó cùng nhau giúp đỡ cô gái tội nghiệp. Sau khi ăn no ấm cật, cô vợ không chịu dậm dực cùng chồng mình. Nigel cảm thấy hụt hẫng khi nằm cạnh một khúc gỗ mục. Anh ấy bỏ ra ngoài đi dạo, mang củ khoai nóng bỏng tay đi loanh quanh mà không có nơi ký gửi. Hà đùa thôi, anh này khá là trung thủy đó. Anh gặp lại cô gái Pháp, nàng đang nhảy múa tung tăng như cá vàng. Cô gái thu hút sự chú ý của anh chồng và sau đó tiến đến gần anh. Tên nàng là Mimi, nghe tên là biết nàng rất giỏi những trò mèo mỡ. Con mèo xinh đẹp vẫn ghẹo cố gắng quyến rũ Nigel. Lượn muốn gãy cả sống lưng mà anh chồng không hề đả động gì. Chán quá, cô gái bỏ đi. Không ngắm em mèo nữa, anh chồng đi ngắm em trăng. Khi đang ngửa cổ thưởng trăng thì một người đàn ông trên chiếc xe lăn đến bên Nigel. Anh cảnh báo với Nigel, anh muốn ngủ với vợ tôi à? Hãy tránh xa Mimi, cô ấy rất nguy hiểm. Người đàn ông giới thiệu mình là Oscar, nghe cứ như một giải thưởng nổi tiếng về điện ảnh nhỉ. Hay ông đạo diễn đang mơ mình sẽ giành giải Oscar từ bộ phim này ta? Dù không hiểu lắm những điều người đàn ông kia nói, nhưng Nigel vẫn theo anh ấy về phòng và nghe người đàn ông xa lạ kể lể về cuộc đời ông. Oscar và Mimi là hai vợ chồng, họ không sống cùng nhau, mỗi người ở riêng một phòng. Họ đến từ thủ đô hoa lệ của Pháp, Paris. Là một nhà văn tham vọng, Oscar đến Paris để theo đuổi sự nghiệp văn chương nhưng mãi không thành. Các tác phẩm của anh bị các nhà xuất bản từ chối. Hôm định mệnh, anh đi xe buýt và nhìn thấy Mimi. Vẻ đẹp của cô làm anh say đắm, không còn thiết tha tờ báo đang đọc, anh chỉ nhìn cô gái. Khi nhân viên xe buýt kiểm vé, anh nhận ra cô gái đi chùa. Oscar đưa vé của anh cho nàng rồi kết cục là anh bị đuổi khỏi xe. Anh nhìn theo bóng dáng yêu kiều của Mimi đầy nuối tiếc. Kể từ khi gặp cô gái, ngày nào anh cũng lang thang qua các bến xe buýt chỉ mong tìm thấy cô nàng. Một hôm, Oscar nhìn nhầm một cô gái mà anh tưởng là Mimi, anh vẫn mời cô đi ăn và trùng hợp thay người phục vụ họ tại nhà hàng chính là cô gái anh đang tìm kiếm bấy lâu. Anh bỏ rơi cô gái kia và tìm cách nói chuyện với Mimi. Khó khăn lắm anh mới gặp nàng, vì thế anh không muốn bỏ qua cơ hội hiếm hoi này. Sau vài lần gặp gỡ, Mimi đồng ý hẹn hò cùng Oscar. Mimi là vũ công nghèo, nhảy nhót cong hết cả cái mông mà không có đủ tiền trong túi. Cô gái phải làm thêm công việc phục vụ tại quán ăn. Cả hai trò chuyện say mê quên cả đường về, họ không biết họ đã trò chuyện cả đêm đến sáng. Oscar thú nhận tình cảm của anh dành cho cô gái, anh đã tìm kiếm em rất lâu kể từ ngày gặp em ở trên xe buýt. Cô gái lấy từ trong ví ra chiếc vé mà anh đã cho cô, thứ mà Mimi luôn giữ gìn. Hóa ra, cô gái cũng có tình cảm với anh. Cô gái nói rằng chân cô rất lạnh, Oscar ôm lấy chân nàng để sưởi ấm cho cô gái. Bắt được tín hiệu của nhau, cả hai người ôm nhau bay về căn hộ của Oscar, tại đó họ đã thân mật cùng nhau. Họ bám giết nhau trong căn nhà đó 3 ngày 3 đêm không rời. Oscar rất hạnh phúc vì đã tìm thấy tình yêu của đời mình. Khi thời gian trôi qua, ham muốn của họ ngày càng tăng, Oscar bắt đầu kể lại tất cả những điều này, một cách chi tiết đến mức Nigel cảm thấy không thoải mái và phải bỏ đi. Vãi cả ông nội Oscar, người ta đang đói cơm mà ông ngồi ông tả cảnh nướng khoai với vợ mình, ai mà chịu cho nổi. Sau khi Nigel rời đi, vẻ mặt đáng thương của Oscar thay đổi trở nên nguy hiểm. Về phần Nigel, dù bỏ dỡ cuộc nói chuyện nhưng anh lại bị ám ảnh bởi những lời kể của Oscar. Thậm chí còn bị vợ người ta mê hoặc. Sáng hôm sau, anh ôm vợ và bâng khuâng sau cuộc nói chuyện mặn đêm qua. Anh chồng sau đó kể lại cuộc nói chuyện giữa anh và người đàn ông lạ với vợ mình. Hai vợ chồng đi ăn sáng tại nhà hàng của con tàu và bắt gặp vợ chồng nhà kia cũng đến đó. Khi đang ngồi cùng nhau, Mimi khiến Nigel bối rối khi liên tục dụ dỗ bàn chân của anh. Oscar xin phép được gặp riêng chồng của Fiona. Anh lại muốn kể tiếp những câu chuyện riêng tư của mình với Nigel. Một buổi chiều, Mimi và Oscar đi trượt tuyết. Mimi nằm dài trên sàn, không mặc gì ngoài chiếc áo phông trong khi xem TV. Anh ấy đã rất ngạc nhiên khi Mimi đứng dậy và bắt đầu đi hái hoa trên các đồ vật trong phòng. Có điều gì đó ập đến với Oscar và anh lao vào giữa hai chân Mimi để đón nhận cơn mưa nặng mùi đó. Anh ấy nói rằng anh đã tìm được cao trào trong cuộc tình của mình. Vãi cả ông nhà văn biến con bà Thái. Có vẻ như Oscar thích những điều mới lạ trong tình yêu. Lâu rồi không có gì hay ho là anh ta lại lo sợ rằng mối quan hệ với Mimi sẽ trở nên tồi tệ.
Oscar đã sắp xếp một buổi tối đi chơi với những người bạn của họ. Khi thấy Oscar vui đùa cùng cô bạn gái, Mimi thu hút sự chú ý của anh ta bằng cách khiêu vũ với người đàn ông khác một cách rất gợi cảm. Oscar cảm thấy bị tổn thương vì điều này, vì vậy anh ấy bước ra khỏi phòng chờ và bắt taxi về nhà. Về nhà Mimi khóc và xin lỗi người yêu. Cô thề là cô chỉ yêu anh. Oscar cũng yêu cô, nhưng anh sợ rằng cuộc sống thân mật của họ sắp đến hồi tụt giảm. Khi Mimi đi vào, Nigel lập tức rời khỏi đó, sau lưng anh vẫn vang lên tiếng cười châm chọc của hai vợ chồng kia. Dù biết rằng có gì đó kỳ lạ, nhưng anh vẫn không che lấp được niềm khao khát của mình với Mimi. Vợ anh cũng bắt đầu nghi ngờ anh với cô gái kia. Khi hai vợ chồng đi dạo trên Bong, anh quay lại phòng để lấy áo khoác cho vợ và chạm trán Mimi. Cô nàng hẹn anh 5 giờ đến gặp riêng cô ấy. Đừng tin lời của Oscar, những lời anh ấy không hoàn toàn là sự thật. Chơi bài mà anh chồng đứng ngồi không yên, đã đến giờ hẹn, anh nói dối vợ mình là anh đi gặp Oscar và nhanh chóng tới điểm hẹn với Mimi. Bước vào căn phòng tối, anh mò mẫm vớ lấy bàn tay hờ hững trên giường. Bỗng nhiên đèn bật sáng, Mimi bỏ chạy ra ngoài. Oscar đang nằm cười như địa chủ được mùa với bàn tay đang bị Nigel túm lấy. Nigel cực kỳ xấu hổ và tức giận vì đã không ăn vụng được gì lại còn bị bắt quả tang tại trận. Oscar khuyên anh bình tĩnh, ông ta đã bị liệt và không thể nướng củ khoai lang cùng vợ, vì thế ông chấp nhận để anh thay thế ông phục vụ vợ mình, với điều kiện anh phải ngồi nghe hết câu chuyện của ông ta. Anh ta đang đung đưa củ cà rốt Mimi trước mặt con thỏ Nigel, khiến anh ta dần trở thành một món đồ chơi trong tay hai vợ chồng Oscar. Oscar thất bại trong sự nghiệp và anh dần đổ lỗi cho Mimi. Cuộc chiến tranh giữa hai vợ chồng nổ ra và Mimi bị Oscar làm cho ngất xỉu. Để bù đắp cho lỗi lầm của mình, Oscar đưa nàng đi công viên. Rồi sau đó anh nói lời chia tay, vì anh không còn cảm thấy hứng thú với Mimi nữa. Những hôm sau, Mimi liên tục gọi điện vì muốn quay về với Oscar nhưng anh ta từ chối. Một buổi tối khi từ một quán bar về, anh thấy cô gái nằm ngủ trên sàn trước cửa nhà anh. Lo sợ những ánh mắt nhòm ngó của hàng xóm, anh cho cô vào. Cô gái quỳ xuống cầu xin được ở bên anh ta. Anh bảo gì em cũng sẽ làm, cho dù anh có người phụ nữ khác em cũng chịu. Một ý tưởng đen tối lóe lên trong đầu Oscar. Sau thời gian bị hành hạ, miệt thị làm tổn thương, Mimi sơ xác không nhận ra. Oscar công khai xúc phạm Mimi trước những người phụ nữ khác. Thậm chí anh ta còn ép cô bỏ đi giọt máu của mình. Sự tàn bạo của Oscar đã hủy hoại Mimi, và anh vẫn không nhận ra lỗi lầm của mình khi thấy cô xanh xao trên giường bệnh. Anh đưa cô đi nghỉ dưỡng trên một chuyến bay, và bỏ rơi cô tại đó chỉ để đảm bảo tống khứ cô ra khỏi cuộc đời anh. Trái tim Mimi đã chết kể từ hôm đó. Không muốn nghe tiếp câu chuyện nữa, Nigel rời đi và gặp lại Mimi tại cửa. Cả hai không kiềm chế được và đã hôn nhau. Quay trở lại buổi tiệc, anh thấy vợ mình đang đu đưa với một anh người Ý. Anh trách vợ mình và cô khẳng định với anh cô biết anh muốn ngủ với Mimi. Tiếp tục câu chuyện của Oscar, anh ăn chơi trong 2 năm với vô vàng phụ nữ và rồi quả báo nhãn tiền, anh bị đụng xe gãy chân. Lạ thay, Mimi đến với một bó hoa và cô ấy kéo anh ta xuống làm anh ấy bị liệt luôn. Từ đó, sau đó là chuỗi ngày cô ấy ân cần chăm sóc cho Oscar. Cô ấy tận hưởng sự trả thù như đang nhâm nhi một ly rượu vang. Chậm rãi từ từ, không cần phải vội. Bọn họ cưới nhau, và cô ấy có quá nhiều thời gian để trả lại cho Oscar những gì mà anh ấy đã làm với cô. Kỳ lạ thay, lúc này Oscar lại rất sợ mất Mimi. Nghe xong câu chuyện của họ, Nigel có phần bấn loạn, thế nhưng anh vẫn bị Mimi thu hút. Trong bữa tiệc trên tàu, cả hai đã nhảy cùng nhau. Nigel muốn hôn Mimi nhưng cô từ chối. Xa xa, cô vợ mà anh nghĩ là đang ngủ đã ngồi đó quan sát cặp đôi từ bao giờ. Fiona đến bên Mimi và hai người phụ nữ nhảy múa cùng nhau. Đột nhiên con tàu rung lắc dữ dội và bị nghiêng sang một bên. Khi mọi việc trở lại bình thường, vợ anh và Mimi đã biến mất. Đến phòng Oscar anh thấy họ ở đó. Rốt cục Nigel đã thua cuộc một cách thảm hại. Anh định tấn công Oscar nhưng đã bị khẩu súng của anh ta khống chế. Anh ta nổ súng vào Mimi và sau đó tự sát. Việc này khiến hai vợ chồng Nigel kinh hãi. Cuối cùng họ đã tìm được nhau sau cơn giông bão. Hai cặp vợ chồng trong phim là hai trạng thái đối lập nhau. Nigel và Fiona thì quá ít đam mê, cuộc hôn nhân bế tắc vì quá yên bình, trong khi đó, cặp đôi kia lại quá thừa đam mê, họ sống cực đoan, và quá nhẫn tâm khiến họ trở thành những con người tan nát từ trong tim. Bản tóm tắt vỏn vẹn vài phút này, không thể lột tả hết được tinh thần và cái hay của bộ phim, vì vậy các bạn hãy xem phim để cảm nhận hết những điều hay ho thú vị, hoặc những bài học đắt giá mà bộ phim đem lại nhé. Cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha, chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.